Đức Thánh Cha Francisco sống khiêm hạ chết khiêm nhường. Buổi bình minh ngày 23 tháng 4 năm 2025, quảng trường Thánh Phêrô vừa hừng sáng đã trĩu nặng một bầu không khí thành kính lặng thinh. Ở chính giữa lòng vương cung thánh đường, một cỗ áo quan gỗ vân thẳng không chạm trổ nằm lặng lẽ. Trên nắp quan tài không vòng hoa, không cờ hiệu, không tràng pháo ánh sáng, chỉ có quyển tin mừng hé mở để gió xuân nhẹ lật từng trang. Như gương mặt của Đức Thánh Cha Francisco vẫn thao thức với lời Chúa cho tới hơi thở cuối cùng. Những người Roma nghèo khổ nhận ra ở cô áo quan mộc mạc ấy chính người bạn của họ. Vị giám mục đã từng băng qua phố tối ban đêm để thăm người vô gia cư, nay cũng chọn lìa đời trong âm thầm, để lại lời di chúc vỏn vẹn: ngôi mộ phải nằm trong lòng đất, đơn giản, không trang trí, chỉ khắc một dòng Franciscus.